Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series đời là vô thượng. Nam Mô Phật Đà Gia. Nam Mô Buddhaya. Chào mừng bạn đến với một video khác. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận về quan niệm địa ngục và thiên đàng theo Phật giáo. Trước khi bắt đầu, tôi mời tất cả các bạn hãy giữ một tâm trí cởi mở và một tâm hiểu biết trong suốt video này, để chúng ta có thể cùng nhau chia sẻ những gì Phật giáo dạy về địa ngục và thiên đàng. Trong hầu hết tất cả các tôn giáo đều có những giáo lý nói về địa ngục và thiên đàng. Và có thể bạn đang tự hỏi, liệu trong Phật giáo có dạy về địa ngục và thiên đàng hay không? Câu trả lời là có. Vâng, trong Phật giáo có dạy về địa ngục và thiên đàng. Nhưng khái niệm này rất khác biệt so với hầu hết các tôn giáo khác. Trong hầu hết các tôn giáo độc thần như Do Thái, Hồi giáo, Thiên Chúa giáo, thiên đàng được xem là một nơi vĩnh hằng. Điều đó có nghĩa là một khi một chúng sinh được sinh ra ở đó, họ sẽ sống ở đó mãi mãi. Tuy nhiên, trong một số tôn giáo như Hồi giáo và Do Thái giáo, địa ngục không phải là một nơi vĩnh hằng. Cuối cùng, những chúng sinh ở đó sẽ được tha thứ và sẽ được sinh về thiên đàng trở lại. Còn trong Cơ Đốc giáo, Kitô giáo, cả địa ngục và thiên đàng đều là những nơi vĩnh hằng, theo như hiểu biết của tôi. Vậy đó là khái niệm cơ bản về địa ngục và thiên đàng trong các tôn giáo độc thần. Nhưng trong Phật giáo, quan niệm về địa ngục và thiên đàng hoàn toàn khác. Bởi vì, trước khi tìm hiểu về địa ngục và thiên đàng, tôi cần giới thiệu với bạn một từ rất quan trọng. Đó là từ samsara, luân hồi. Samsara là vòng sinh tử luân hồi, sinh ra, chết đi, rồi tái sinh trở lại. Đức Phật dạy rằng, tất cả các chúng sinh, ngoài trừ những bậc đã giác ngộ, đều bị trói buộc trong vòng sinh tử tái sinh này. Miễn là họ chưa giác ngộ, họ sẽ tiếp tục mãi mãi trong chu kỳ ấy. Theo Phật giáo, có 31 cõi hiện hữu, nghĩa là có 31 thế giới nơi các chúng sinh có thể được sinh ra. Trong mọi thế giới, các chúng sinh đều phải già đi. Đó là bản chất cố hữu của 31 thế giới, tất cả mọi sinh mệnh. Và rồi, Đức Phật dạy rằng, mỗi chúng sinh đều phải chết, và sau đó sẽ tái sinh trở lại. Vì thế, điều này cũng áp dụng cho thiên đàng. Khi một chúng sinh được sinh vào thiên đàng, rồi họ cũng sẽ già đi và chết đi. Do đó, theo Phật giáo, thiên đàng hay địa ngục đều không phải là những nơi vĩnh hằng. Chúng sinh sinh ra ở đó không trở nên bất tử. Họ không sống ở đó mãi mãi. Rồi cuối cùng, họ sẽ già, chết và tái sinh ở một nơi khác. Đó là khái niệm cơ bản về địa ngục và thiên đàng theo Phật giáo. Giờ bạn có thể tự hỏi, ai là người phán xét, ai sẽ lên thiên đàng, ai sẽ xuống địa ngục? Trong hầu hết các tôn giáo độc thần, Thượng Đế là đấng phán xét, theo tội lỗi và hành vi của con người. Nhưng trong Phật giáo, kiếp sau của một người được quyết định bởi nhiều yếu tố, đặc biệt là nghiệp, karma. Đức Phật dạy rằng, khi một người tạo nhiều nghiệp lành, khi người ấy tránh xa sát sinh, trộm cắp, tà dâm, nói dối, uống rượu và các chất xày, và sống một đời đạo đức, thì người ấy sẽ có nhiều khả năng được sinh vào cõi trời, thiên đàng. Ngược lại, nếu một người sống phi đạo đức, gây tạo nghiệp bất thiện, thì năng lượng bất thiện ấy sẽ khiến họ sinh vào địa ngục. Nhưng cũng phải nhớ rằng, một khi họ sinh vào đó, họ không ở đó mãi mãi. Đó không phải là nơi vĩnh hằng. Cuối cùng, họ sẽ chết đi và tái sinh ở một thế giới khác. Đó là bản chất của quan niệm Phật giáo về thiên đàng và địa ngục. Và cũng cần nhớ rằng, mục tiêu tối hậu của Phật giáo không phải là sinh lên thiên đàng. Đức Phật có giải thích nguyên nhân và nghiệp dẫn đến việc sinh vào thiên đàng hay địa ngục. Nhưng Ngài chưa bao giờ nói rằng, mục tiêu cuối cùng của Phật giáo là sinh lên thiên đàng. Đức Phật dạy rằng, mục tiêu tối hậu của Phật giáo là giải thoát, thoát khỏi mọi hình thức khổ đau.
Đó là ý niệm cơ bản trong Phật giáo về địa ngục và thiên đàng. Tôi hy vọng bạn đã hiểu được phần nào khái niệm này. Nguyện cho tất cả các bạn được an vui, khỏe mạnh và thoát khỏi mọi khổ đau. Bạn có thể xem series Bước đầu Phật học, mở đầu với câu hỏi: tại sao những điều tồi tệ lại luôn xảy ra với những người tốt? Và tìm hiểu 4 câu kệ của Đức Phật có thể thay đổi cuộc đời bạn. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe cho kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích.